Giữa mảnh vườn quê nhòa rạp bóng dây leo, có người đàn ông cặm cụi nhặt từng cọng rau, tay khéo léo xét từng trái khổ qua, như thể đã quen thuộc với việc này cỡ một đời. Chẳng cần nói điều gì to lớn, chỉ cần thấy bóng dáng ngồi lặng lẽ ấy là đủ để tim người xô quê trùng xuống. Có thể là ba, là chú, là anh, người đã từng lặng thầm lo cho từng bữa cơm gia đình, vẫn giữ thói quen giản dị ấy dù cuộc sống đã thay đổi bao nhiêu năm. Nhìn hình ảnh này, người xem không chỉ nhớ quê mà còn nhớ cả người, người từng màu tái vuông vén nay tuổi thơ yên bình.